Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc mặn thập cẩm nha. Vừa ngon vừa lạ mà làm nó cũng nhanh nữa. Mình thay vì mình phải khuấy bột riêng rồi xào nhân riêng, nhưng mà kết hợp như vậy bánh nó dai dai mềm mềm, mình để sang ngày ăn vẫn ngon luôn. Có cái vị béo ngon từ nước cốt dừa của bánh đúc truyền thống nữa. Bây giờ thì mời các bạn cùng xem video nha. Phần bột mình chuẩn bị ở đây là 200g bột gạo nè, thì loại nào cũng được. 50g bột năng hay là bột mì tinh. Một chút muối. Bên đây là mình có nửa lít nước cốt dừa nha, mình ép ra từ 300g dừa nạo. Và bột thì các bạn sẽ cho hết lần lượt 2 loại bột vô trong thau nè. Có bột năng thì nó sẽ dai dai mềm mềm. Rồi xong rồi mình cho muối vô cho bột nó đậm đà một chút. Nước cốt dừa thì cái bánh nó béo béo ngon, còn nếu các bạn không thích béo thì mình thay bằng nước lọc cũng không sao nha. Thì mình dùng 1 lượng bột, 2 lượng nước cốt dừa, khuấy đều lên cho bột của mình nó tan ra hoàn toàn nha. Phần bột mình dùng là bột gạo lọc, là cái loại dạng hạt, còn các bạn dùng cái tinh bột gạo loại mịn cũng được, không sao hết. Mình khuấy đều xong, bây giờ bột nó tan ra nè, mình để yên 15 phút cho nó nghỉ nha. Phần nhân mình có ở đây là 100g thịt nạc nè. Bên đây là mình có một cây lạp xưởng sắc hạt lựu, gốc tư cà rốt cũng sắc hạt lựu luôn, muỗng canh tôm khô ngâm nước cho nó nở mềm, hành lá sắc nhỏ. Bên đây là hành tím và tỏi mình băm. Sẽ xào cái phần hành tím và tỏi cho nó săn thơm lên. Rồi cái bước này giúp cho phần nhân của mình nó thơm hơn Rồi mình sẽ cho trước cái phần lạp xưởng vô ha, cho lạp xưởng của mình nó chín sơ cái rồi nó ra cái chất mỡ thì phần nhân nó sẽ thơm. Rồi tiếp theo là cho thịt vô nè. Thịt, lạp xưởng và tôm khô. Phần nhân này mình kết hợp 3 loại thì nó vừa có cái hương thơm mà vừa có cái chất đậm đà nữa đó. Mà lạp xưởng cũng ra chất mỡ thơm, kết hợp rất là ngon luôn. Thì ngoài tôm khô các bạn dùng cái phần tép tươi mình lột ra mình băm sơ sơ cho vô cũng ngon ha. Tiếp theo là cho cà rốt vô nè. Mình chỉ cần xào sơ cho cái hỗn hợp này nó săn thơm lên và nó quyện đều phần dầu. Rồi các bạn sẽ nêm vào trong này muỗng canh dầu hào. Tiếp theo là 1 muỗng canh đường, muỗng cà phê hạt nêm. Rồi cuối cùng là tiêu xay cho nó thơm nè. Hành lá sắc nhỏ cũng cho vô hết luôn. Xào sơ lên cái cho gia vị nó quyện đều. Thì phần nhân này mình không có cần phải xào cho nó chín quá ha, tại vì bánh mình còn hấp nữa. Rồi bây giờ sẽ khuấy đều cái thau bột cho vô đây. Bột phải để nghỉ ít nhất 15 phút thì cái phần bột của mình nó mới nở đều ra, cái bánh nó mới mềm ngon nha. Mình vẫn để ở mức lửa trung bình, các bạn khuấy đều cho cái phần bột này nó sệt lại để mình lấy trùng cái phần bột Nếu mà các bạn trộn mà nó còn ướt lỏng vậy nè mà cho vào trong khuôn hấp thì phần bột nó dễ bị lắng ở dưới đáy khuôn lắm. Mình xào một chút xíu nó nóng cho nên là nó đặt lại cũng nhanh. Các bạn đảo một chút xíu cái chảo mình nóng thì bây giờ mình tắt bếp cũng được rồi ha, bột nó sẽ dễ khô hơn. Mình dùng cái khuôn này là khuôn 18cm ha, mình quét sơ một lớp dầu để khi mà bánh hấp xong nó không có bị dính. Phần bột thì mình để cho nó nóng chảo thì nó đặt lại như nè. Các bạn sẽ múc qua bên cái khuôn hết luôn nha. Có dầu ăn ở trong bột hồi nãy mình xào là bột nó không có bị dính, mà mình kết hợp thêm nước cốt dừa nữa nên là cái lớp bột nó bóng lắm. Thì lúc này bột vẫn còn nóng, nhưng mà các bạn nhanh tay mình dàn nó ra. Bột nóng vậy nè, mình dàn ra thì nó bóng, nó không có bị khô cái lớp mặt. Dàn ra xong thì mình chuẩn bị cái nồi mình đem đi hấp nha. Trước khi hấp các bạn bắt sẵn nước sôi. Cái khuôn bánh này thì nước sôi sẵn thì mình hấp khoảng 20 phút với lửa trung bình là bánh đã chín. Trong thời gian chờ bánh chín thì mình chuẩn bị ở đây nửa chén nước nóng. Mình thêm vào trong này là 3 muỗng canh nước mắm ngon nha, để mình làm nước mắm ăn cùng. Và mình có tiếp là 3 muỗng canh dung đường cát cũng cho vô luôn. Khuấy sơ cái nha, nước nóng thì đường của mình nó nhanh tan. Rồi các bạn thêm chanh vô.
Chanh thì tùy ý ha, mình cho khoảng muỗng canh nước chanh là được. Khuấy đều cho nước mắm nó nguội hẳn. Xong rồi thì mình hãy cho tỏi ớt băm vô. Nếu mà các bạn cho nước mắm còn chưa có nguội thì tỏi ớt nó sẽ bị chìm ở dưới đáy, nó không có nổi ở trên mặt. Quay trở lại cái nồi bánh hấp, hồi nãy giờ mình hấp 20 phút rồi đó. Bây giờ bánh nó cho chín này. Bây giờ bánh nó chín này ha, các bạn kiểm tra thấy cái lớp bột nó trong là nó chín. Chờ cho bánh nó nguội thì mình hãy lấy ra khỏi khuôn. Như vậy thì nó không có bị dính khuôn nè. Và cái bánh của mình ăn nó càng tăng thêm cái độ dai ngon và cái mùi thơm cho bánh nữa đó. Sẽ lấy cái khuôn ra, nhìn rất là hấp dẫn ha. Bánh đúc mặn có cái vị truyền thống kết hợp với các loại nhân thập cẩm mình cho vào cùng. Mềm dai nè, không có bị cứng đâu, mà mình làm khuôn bánh vậy mình để qua ngày ăn vẫn ngon luôn ha. Kết hợp thêm nước mắm chua ngọt để chống ngán cho bánh. Cắt bánh thì các bạn dùng cây dao mình bọc miếng màng bọc cho nó đừng có bị dính thì nó láng bóng hơn, cắt nó dễ hơn. Hoặc là các bạn dùng cây dao bằng nhựa nha, cắt vậy miếng bánh nó mới đẹp. Sẽ cắt nhỏ nhỏ lại. Mình làm cái miếng bánh xong vậy nè, mình cắt ra cái để trong ngày luôn, mình ăn vẫn ngon luôn ha. Còn nếu mà các bạn muốn ăn qua ngày thì cứ để nguyên ở trong cái khuôn, qua ngày hôm sau ăn hả cắt, chứ cắt sớm quá mình cầm cái tay sợ nó hôi cái mùi tay hư bánh. Bánh mình làm xong một khuôn thôi mà ra được bao nhiêu đây bánh nè, rất là ngon luôn. Phần nhân và bột cũng đều nhau, cầm lên cái bánh nó có cái độ mềm và cái độ dẻo dẻo nó bóng tay nữa, chứ nó không có bị quá khô cứng đâu. Ngoài cái bánh đúc mặn này, các bạn có thể kết hợp với khoai môn sắc hạt lựu cho vô cũng ngon luôn rất là thơm luôn. Mình cũng có cái công thức bánh đúc với khoai môn rồi. Bây giờ thì sẽ cho thêm nước mắm chua ngọt lên ăn cùng nha. Hoặc là các bạn có thể thêm rau thơm nè, hoặc là dưa leo nữa cũng ngon. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Hương vị rất là đậm đà, thơm thoang thoảng cái mùi lạp xưởng nè, có cái vị béo của nước cốt dừa nữa. Cho thêm chút nước mắm thì ăn nhiều nó không có ngán. Thì ngoài nước mắm các bạn ăn không cũng ngon luôn. Mình cầm nguyên miếng vậy nè, mình ăn. Món bánh này thì mình thích hợp ăn buổi sáng ha, hoặc là ăn xế nè, đều rất là ngon luôn và no nữa. Đến đây thì chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.